Cá làm gì đấy? Em Hả? Cua làm gì đấy? chơi slime. Chơi slime à? Em có giống cua. Con giống cua, con làm giống cua đi. Con bảo cua giúp đi. Cô giúp con. Hết cái nắp rồi, làm sao mà giúp được? Cô giúp con. Mẹ. Hả? Mẹ ra bật điện ở ngoài kia sẽ lấy nắp trên cá để con làm được không? Không. Cho bằng cái hộp đấy được rồi. Hoặc là con bỏ cái slime ở cái nắp ra đi. Xong rồi con cho cái slime của em vào. Ok.